Alo alo, chào mọi người, mình là Cốc đấy ha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chân Lức Channel. Thì mấy ngày hôm nay á, trên mạng nó rò rỉ cái bản Windows 11 ha. Cái bản này là một cái bản có rất là nhiều cải tiến, đặc biệt là về cái giao diện ha, nó khác rất là nhiều so với Windows 10. Và một cái nữa là về vấn đề bảo mật. Cái bản Windows 11 này á, rất là chú trọng về vấn đề bảo mật luôn ha. Nhưng mà không phải là máy nào cũng cài được cái Windows 11 này các bạn. Và trong video lần này á, mình sẽ chỉ với các bạn cách để mà xác định máy của bạn có cài được Windows 11 hay không. Và nếu mà cài không được á, thì lý do tại sao lại không cài được. Ok, vào vấn đề luôn ha, khỏi intro đi. Rồi, đây này ha. Thì theo mình tìm hiểu á, là cái Windows 11 này nè chỉ support cho những cái con chip, con CPU mà từ 2018 trở về sau này thôi. Thì ở đây là trên cái trang chủ trên cái trang của Microsoft này. Đây là những cái CPU mà của Intel mà support cho Windows 11 này, thấy không? Đó, như đây, mình sẽ để cái link dưới phần mô tả cho bạn ha. Còn bên đây nè là những cái CPU của AMD mà được hỗ trợ để mà cài Windows 11. Đó, nói chung là những cái link này mình sẽ để dưới phần mô tả hết. Đó, thì làm cách nào để mà xác định được nhanh? Thì ở đây nè, trên cái GitHub á, có một anh vừa mới ra cái tool để mà check coi máy bạn có đủ khả năng, đủ điều kiện đáp ứng cài được Windows 11 hay không. Đó, bạn vô cái GitHub này, rồi bạn kéo xuống đây, tải này về. Lúc tải á, có thể nó sẽ báo cái này bạn, tại vì cái phần mềm này á, nó sẽ can thiệp vào máy tính của bạn, nó lấy những cái thông tin mà về phần cứng này nọ để nó xác định là máy bạn có đủ khả năng cài hay không. Nên có thể là cái hệ điều hành á, nó sẽ cảnh báo, thì bạn bấm vô đây, rồi bạn bấm vào keep rồi sau đó bạn bật cái này lên chạy. Nếu mà nó hỏi cửa sổ này á, thì bạn bấm vô more info, rồi sau đó run anyway. Đây, nó sẽ check nha, check từng cái luôn. Ví dụ như là boot type, CPU architect, CPU generation, rồi core frequency, DirectX, rồi ổ đĩa, RAM, secure boot, độ ổ cứng, đó, để TPM. Đó, thấy không? Thì máy mình có hai cái chưa thỏa mãn. Một cái là secure boot nè, và cái thứ hai là TPM. Thì hai cái này á, máy mình á, cái con AMD Ryzen 9 3950X, con này thì đủ điều kiện để mà cài á, nhưng mà cái BIOS của mình á, chưa bật cái secure boot lên và chưa bật cái TPM lên ha. Đó, thì nếu mà bạn, những cái này thì có CPU nó hỗ trợ, nhưng mà chẳng qua là mình chưa bật thôi. Đó, thì những cái này á, bạn search trên mạng cách nào bật lên đó. Và quan trọng là cái CPU của bạn nó có hỗ trợ được không để mà nó có thể bật ha. Còn nếu mà CPU bạn cũ quá, không hỗ trợ thì không thể bật được ha. Còn máy mình hỗ trợ nhưng mà máy mình chưa bật thôi. Đó, thì đó là những cái hướng dẫn để mà các bạn có thể xác định được là máy bạn có cài được Windows 11 hay không ha. Rồi, xong. Nếu mà bạn thấy cái video này có ích á, nhớ để lại like, comment cho mình ha. Bạn like hay là comment chỉ mất có mấy giây các bạn, nhưng mà mình rất là vui khi mà bạn like comment á. Rồi, với bạn nào mà mới đến cái kênh của mình lần đầu á, thì bạn có thể subscribe và bấm cái nút chuông bên cạnh nút subscribe á, để mà khi mà mình ra video á, thì nó sẽ có gửi thông báo cho bạn. Ok, rồi, cảm ơn các bạn đã xem video ha. Bye bye and good luck.